Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Ngày Tết đối với mình không thể thiếu được lạp xưởng. Màu đỏ tươi tắn, hương thơm hấp dẫn, vị béo thơm khó cưỡng. Trước đây vẫn nghĩ lạp xưởng rất khó làm, nhưng làm rồi mới thấy dễ nên năm nào mình cũng làm hết. Năm trước mình đã có clip chia sẻ cách làm lạp xưởng heo. Năm nay mình tiếp tục làm lạp xưởng tôm với công thức và cách làm cải tiến để ai cũng có thể làm lạp xưởng ngon và thành công ngay từ lần đầu tiên nha. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để làm lạp xưởng tôm, ở đây mình chọn 1 kg tôm thịt loại lớn. Nhớ là 1 kg không tính vỏ tôm nha các bạn. 1 kg thịt heo, mình chọn nạc vai nha. Mình dùng thịt tôm và thịt heo theo tỷ lệ 1:1. Mỡ heo thì mình dùng 500 g. Mình chọn mỡ lưng, mỡ gái để phần mỡ được giòn ha. Lạp xưởng phải nhiều mỡ một chút mới giòn nha và không bị khô đó các bạn. Lượng mỡ mình dùng chiếm khoảng 20% khối lượng lạp xưởng nha. Đầu tiên thì mình cắt mỡ này thành hạt lựu nè. Mình cắt size vừa phải như thế này, không quá nhuyễn cũng không quá lớn nha, để mỡ có thể trộn đều vào phần lạp xưởng nè. Tiếp đến thì mình trộn vào đây 150 g đường cát. Trộn đều như thế này. Bây giờ mình đem mỡ đi phơi nắng khoảng từ 4 đến 5 tiếng dưới trời nắng gắt. Hoặc các bạn có thể cho vào lò sấy ở nhiệt độ 50 độ C trong vòng 30 phút cũng được ha. Phơi nắng cho đường ngấm vào mỡ, giúp mỡ trong và giòn hơn đó các bạn. Trong lúc chờ đợi, mình cắt thịt nạc này để xay nhuyễn nha. Các bạn có thể mua thịt xay sẵn. Tuy nhiên, muốn ngon hơn thì các bạn có thể lựa phần thịt mình mong muốn. Về nhà các bạn rửa sạch, lau khô, rồi mình cắt nhỏ ra như thế này. Phần tôm này thì mình có 1 kg, mua size jumbo, chọn size lớn để tôm có nhiều thịt và chắc hơn nha. Ở Mỹ thì mình không mua được tôm tươi đó, chỉ có tôm đông lạnh thôi các bạn. Đem rửa sạch và mình để ráo ha. Phần vỏ tôm, đuôi tôm các bạn lột bỏ luôn ha. Sau đó cho vào máy xay ha. Mình xay một lần là được, không cần phải xay quá nhuyễn đâu nha. Nếu bạn không có máy xay thì mình có thể bằm thịt cũng được. Tiếp theo thì mình cho vào máy xay phần tôm này luôn, xay chung vào thố đựng thịt này luôn nha các bạn. Đây là thành phẩm tôm và thịt sau khi mình đã xay xong này các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ đi ướp thịt, nhưng trước khi ướp thì mình mở cái này trước nha. Đây là giỏ quà Tết của DH Food mà người nhà ở Việt Nam mới gửi tặng cho mình. Giỏ quà rất xinh xắn và dễ thương, rất phù hợp để tặng cho người thân và bạn bè dịp Tết này đó. Mở thử ra xem bên trong nha. Wow, có rất nhiều gia vị gói ngũ vị hương nè, gói ướp chẩm chéo, nguyên liệu nấu phở và các gia vị đóng chai nữa nè các bạn. Bây giờ mình sẽ ướp lạp xưởng với bột tỏi và tiêu ha. Đây là cối xay tiêu, mình có thể xay trực tiếp như thế này, hoặc có thể dễ dàng mở ra để refill hoặc lấy tiêu hạt. Mình đi rang tiêu cho thơm để cho vào lạp xưởng. Lạp xưởng hôm nay mình sẽ dùng tiêu hạt nha các bạn, để khi ăn á, mình cắn vào hạt tiêu thơm lắm. Tiêu hạt Phú Quốc rất là thơm luôn. Mình dùng ở đây là 2 muỗng canh tiêu hạt. Bạn nào thích ăn ít hoặc nhiều hơn thì mình có thể thêm bớt tùy sở thích nha. Bây giờ mình trộn gia vị vào thịt. Với 1 kg tôm, 1 kg thịt và 500 g mỡ thì mình cho vào đây 2 muỗng canh tỏi bột và 2 muỗng canh tiêu hạt đã rang thơm, 2 muỗng canh muối 30 g đó các bạn, 200 g đường cát. Trộn đều tất cả lên nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho vào đây 6 muỗng canh rượu mai quế lộ. Rượu này là nhà làm này các bạn, thơm lắm. Lạp xưởng thì không thể thiếu rượu mai quế lộ để tạo nên mùi thơm đặc trưng của lạp xưởng đó. Link chia sẻ cách làm rượu mai quế lộ mình có để link bên dưới phần mô tả của video ha các bạn. Nếu có thì các bạn cho thêm 2 ống rượu áp xanh nữa nha. Ở đây mình không có nên mình không cho vào. Rượu áp xanh sẽ giúp bảo quản lạp xưởng tốt hơn đó. Ở Việt Nam thì các bạn tìm mua rượu này cũng như là rượu mai quế lộ ở các chợ, các tiệm bán đồ khô, gia vị hay là mua online đều có nha.
Cuối cùng thì mình cho tất cả chỗ mỡ đường đã ướp và phơi nắng lúc nãy vào đây luôn ha. Mình cho thêm 1 muỗng cà phê muối hồng cho 2,5 kg thịt nha, để giúp thịt không bị nhiễm khuẩn trong quá trình phơi sấy nè. Các bạn đeo găng tay hoặc dùng máy trộn đều lên. Mình ướp khoảng 1 tiếng nha các bạn. Còn những gia vị này mình xếp vào tủ nha. DH Food có rất nhiều gia vị phong phú, từ gia vị nêm, ướp, gia vị bột tới gia vị chấm. Đây đều là các gia vị rất là phổ biến để giúp chúng ta nấu ăn nhanh chóng và tiện lợi hơn. Tiếp theo thì mình dồn thịt vào vỏ nữa là xong nè. Ở đây mình có 2 loại vỏ để dùng lạp xưởng. Đây là ruột heo muối, là ruột heo thật đó các bạn, được tẩm muối để bảo quản. Loại này rất dai, dồn không lo bột đâu nha. Thêm nữa có độ co giãn đó, khi khô không quá héo và nhăn nheo nha. Còn đây là vỏ collagen, vỏ nhân tạo. Loại này cho ra lạp xưởng thẳng đều tăm tắp. Loại này mình đã dùng trong clip lạp xưởng Mai Quế Lộ trước đây đó. Các bạn xem lại trong link dưới phần mô tả của video nha. Bắt đầu mình lắp cái đầu nhồi lạp xưởng vào máy nhồi bột KitchenAid này luôn nha. Hôm nay mình sẽ dùng ruột heo muối nha. Thành phẩm lạp xưởng đầy đặn, vỏ căng đẹp mắt, tròn tròn, hình dáng nó hơi cong cong ha. Ruột heo này mình đã rửa sạch cho bớt mặn và mình ngâm vào rượu trắng cho thơm và bán đi mùi đó. Đầu tiên thì mình cho ruột heo vào cái đầu dài này nha. Dồn hết xuống như thế này. Tới đầu thì các bạn gút thắt lại ha. Rồi cho nhân lên trên, bật máy và từ từ dồn thịt xuống nè. Ở dưới thì mình để một cái khay hứng, rồi đỡ xuống như thế này. Trong quá trình dồn sẽ có hơi đó, mình nhớ là dùng kim châm, rồi mình dùng tay dồn đều xuống nha, sao cho phần nhân bên trong không quá căng, cũng không quá xẹp hết các bạn. Các bạn có thể đeo bao tay làm, hoặc rửa tay thật là sạch, rồi mình làm bằng tay không, vì đeo bao tay sẽ hơi khó thao tác đó các bạn. Mình làm lần lượt cho đến hết luôn nè. Mình đã dồn xong. Bây giờ mình dùng kim châm đều lại một lần nữa cho lạp xưởng nó thoát hết hơi ra và giúp mỡ chảy ra khi phơi. Và khi chiên đó, lạp xưởng nó cũng không bị bể nữa nha các bạn. Sau đó thì mình dồn thịt lại cho đều và phân chia thành từng thanh lạp xưởng với độ dài tùy ý nha. Rồi mình dùng dây cô tông cột lại thành từng khúc ngắn như thế này ha. Cuối cùng mình đem lạp xưởng này rửa qua rượu trắng cho lạp xưởng được sạch và tránh côn trùng khi phơi đó, cũng như là được thơm hơn nha. Mình đổ rượu ra đĩa rồi lăn đều lạp xưởng qua một lượt như thế này. Bây giờ mình đem sấy trong lò ha. Các bạn có thể đem lạp xưởng đi phơi nắng. Mình sấy ở nhiệt độ 50 độ C trong khoảng từ 16 đến 18 tiếng hoặc phơi dưới nắng to khoảng 3 đến 4 ngày nha các bạn. Buổi tối khi mang vào nhớ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Cứ để trần như vậy không cần bọc lại nha. Lạp xưởng này mình đã sấy được 16 tiếng rồi đấy các bạn. Các bạn nhớ canh dời đảo ngược khay để lạp xưởng mình được khô đều nè. Những đoạn tiếp giáp đè lên nhau chưa được khô đó, mình tháo ra rồi để lên khay để sấy thêm nha. Đây là thành phẩm lạp xưởng của mình đã sấy được 18 tiếng rồi đây. Lạp xưởng lên màu đỏ đẹp chưa nè các bạn. Với 2,5 kg thịt tôm và mỡ thì mình thu được 1,8 kg thành phẩm lạp xưởng. Bây giờ mình sẽ mang lạp xưởng này đi chiên nè. Lạp xưởng phải chiên nước nha các bạn. Mình cho vào một ít nước xăm xắp như vậy. Cho lạp xưởng vào nè. Và cho thêm một chút xíu dầu ăn. Lăn lạp xưởng trong nước trên lửa trung bình ha.
Sau đó giảm lửa nhỏ, lăn đều lạp xưởng cho đến khi hết nước và lạp xưởng nó xém da nha. Lên màu như thế này là chín rồi đó các bạn. Nếu thích các bạn cũng có thể lăn lạp xưởng với nước dừa tươi cũng ngon lắm nha. Lạp xưởng dậy mùi thơm quá các bạn ơi. Mùi rượu mai quế lộ, mùi tiêu hòa quyện cùng với mùi tôm thịt thơm quá các bạn. Mình cho ra đĩa luôn nè. Đợi nguội một chút rồi mình cắt lát ha. Phần nhân bên trong có màu đỏ đẹp, thịt tôm giòn và phần mỡ các hạt lựu trong nhìn thích lắm luôn. Bên trong lạp xưởng dẻ chắc lắm, không hề bị bở hay là có bóng khí nha. Mình trình bày ra đĩa và dùng thôi các bạn. Bày thêm củ kiệu, củ hủ dừa chua ngọt để ăn kèm nữa. Nếu có thêm một lát bánh tét nữa thì hết sảy luôn nha. Lạp xưởng tôm có vị thiên về ngọt một chút nha, nhưng vẫn vừa vặn rất là dễ ăn. Thịt tôm và mỡ giòn dai rất là hấp dẫn. Lạp được sấy tới nhưng không hề bị khô, thơm mùi mai quế lộ đặc trưng. Phải nói là ngon tuyệt luôn đó các bạn. Món ngon không thể thiếu trên bàn tiệc dịp Tết này đó nha. Chúc các bạn thành công với lạp xưởng tôm hấp dẫn này nhé. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn ở Việt Nam nếu muốn mua giỏ gia vị giống như của mình thì có thể xem link ở dưới phần mô tả nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.